một thứ ngơ ngẩn mà mình ước có thể mua nó sớm hơn. Đây không chỉ là một nút bàn phím mà còn là phím cơ. Blue Switch hẳn hoi cho tiếng gõ rất cơ học, lại còn keycap xuyên led rất đẹp. Vì là phím cơ nên có thể dễ dàng thay đổi keycap. Tiếng kêu thì rất bắt tai. Nhỏ gọn có thể bỏ làm móc chìa khóa. Một món đồ cực chất mà tín đồ phím cơ không nên bỏ qua.